Good morning, everyone. Today we are celebrating Amitaba Buddha's birthday. Ngày hôm nay chúng ta làm cái lễ vía của Phật A Di Đà. And it seems to be a very auspicious day. Ngày nay có vẻ rất là kiết tượng. Because the Buddha's light is shining upon this place. Ánh sáng Đức Phật đã chiếu cái chỗ này. I don't know what it means, but probably a good thing for all of us. Thầy không biết cái màu đó có nghĩa là gì, để chắc là chuyện tốt cho tất cả chúng ta. Also, this is the year-end Dharma Assembly at Blue Mountain Temple before we do our Chán Chi. Đây là cái lễ cuối cùng ở đằng Lưu Sơn Tự này, trước khi chúng ta bắt đầu cái thiền thất cuối năm. Because next year, hopefully, we should be doing this in Quỷ Mão. Chắc là năm sau chúng ta sẽ bắt đầu cử hành những cái lễ after the New Year's. Hopefully, we will start organizing Dharma assemblies at Quỷ Mão. Tại vì chắc năm sau, hy vọng sẽ sau đầu Tết, sau Tết sẽ bắt đầu tổ chức được mấy cái lễ tại Quy Sơn Tự. Because I'm amazed at your level of blessings. Thầy không ngờ cái phước báo quý vị nó lớn dễ sợ lắm. Originally, I was supposed to go to Agwanga, 2 hours away. Đáng lý ra đó là phải đi tới dọn qua cái phía bên kia là 2 tiếng đồng hồ. So supposedly Agwanga is where we will train our people, and then Blue Mountain is where we do Dharma assemblies. Thường tính là qua bên cái chỗ 2 tiếng đồng hồ đó để mà đào tạo nhân tài, còn ở đây là lo làm lễ thôi, thì nó hơi xa một tí. And it's a 90-acre property we're buying. Tính mua cái 90 mẫu đất cách đây 2 tiếng đồng hồ. Very good price, rẻ dễ sợ. And we're the only bidder. Có mình người mua thôi. So we were haggling. Đó đang trả giá. Okay. Is Sean still here? He is a culprit. He was haggling too well, too good. And last minute, someone got into the picture and offered full price in cash. Rồi cuối cùng, cái bỗng nhiên có người tới cúng mua cái giá mà giá nguyên giá của họ với tiền cash. So we lost out, we thua. And a few weeks later, we found Way Mountain and started pursuing it. Trong 1-2 tuần sau thôi là tìm được cái Quy Sơn Tự. And that's how we got here today. Vậy ngày hôm nay có được ngày hôm nay vì vậy đó. Okay. So next year we do most of the assemblies at Way Mountain. That's what's supposed to be. Bởi năm sau mình sẽ bắt đầu tổ chức mấy cái pháp hội bên Quy Sơn Tự, ta nó rộng rãi hơn. It's a little bit bigger and more accessible, nó dễ tới hơn nữa. Whereas Blue Mountain will be for intensive training, in-house training. Quy Sơn Tự này sẽ để đào tạo nhân tài. It turns out that Monday is that since in Monday they're delivering the drum and bell and the food set here from Taiwan. Thứ hai, hy vọng người ta sẽ đem tới cái giao hàng mấy cái chuông trống. I've been sweating for about 3 weeks now, worried that it might be sunk during transit. 3 tuần qua thầy chảy mồ hột luôn, sợ cái tàu nó đụng một cái á, nó rớt xuống biển là mình mất tiền và mất của nữa. It will put us behind schedule and we'll lose everything because it's not insured. Tại vì không được ai bảo hiểm. Không chịu mua bảo hiểm. I refuse to buy insurance because the insurance company is ripping us off. Thầy không chịu mua bảo hiểm tại vì thầy nghĩ cái hãng bảo hiểm nó hơi bóc lột, cắt cổ nhổ lông một tí.
so I refused to play the game. Anyway, so so we are gearing up to operate at Way Mountain. We probably will start doing the bathrooms. Chắc là đầu năm sẽ bắt đầu làm cái phòng tắm lại. And then we operate like that for a while, and then we probably will continue to fix the floor and then the HVAC and so forth. Rồi từ từ mình sẽ sửa cái sàn lại, sửa gắn cái máy lạnh. Okay, those are the minimum things we need to do. Anyway, so and then Lưu Mountain will be what it's supposed to be. Rồi cái Lưu Sơn Tự nó trở thành cái đạo tràng mà nó là cái dùng của nó. It's to be to allow people to practice intensively. Lưu Sơn Tự, both lay people and left home people. Lưu Sơn Tự sẽ cho người tại gia, người xuất gia ở để mà tu hành. Those older people, I hope we get more properties around here. Hy vọng có nhiều cái có thể mua nhiều cái nhà ở xung quanh đây, so that we allow old people who want to go to the Pure Land, they can come here and prepare to go to the Pure Land. Hy vọng mấy người lớn tuổi, nếu mà có mua nhà nhiều hơn xung quanh này đó, thì sẽ có cho họ cái chỗ để họ tới họ ở, họ chuẩn bị đi Tây Phương Cực Lạc. Okay, and at the same time, đồng thời I will because I learned it from my late master, tại thầy học từ cái pháp Ngài Tiến Hóa. I watched how what happens at the city of 10,000 Buddhas. Thầy quan sát thấy cái Pháp Cực Thành. I saw how they train the people. Cái chương trình là thầy thấy hay. It's a very safe program based on the Great Assembly Dharma Door. Đó là cái pháp của đại chúng, nó an toàn hơn. It's a lot safer for the majority of the practitioners. Cái thời buổi này đó, những đại đa số người tu hành đó, muốn tu gắt gao đó, theo cái phương pháp tu như vậy nó an toàn hơn. It's a lot safer for people. If you go more intensively, which will allow people to also go into isolation. Có nhà, hy vọng trong tương lai có nhà để ta vào ta nhập thất. Okay, so here will be both gradual and sudden enlightenment. Okay, đây cái chỗ này sẽ cho người ta tu cái pháp vừa tiệm ngộ với đốn ngộ luôn nữa. Tiệm ngộ là của vạn vật thành. Gradual enlightenment is a Dharma door of the city of 10,000 Buddhas. They have a lot of arhats. Ở đó họ có nhiều cái A-la-hán dễ sợ lắm. And the mere fact that they cultivate there for some time, a good number of them would certify to, first stage, second stage, and third stage as well, with very little directions. Mặc dầu rất ít người hướng dẫn, tại Ngài Tiến Hóa Ngài bỏ Ngài đi rồi, thì những người còn lại đó họ theo cái chương trình họ tu đó, họ sẽ đều mỗi ngày như vậy. Rất nhiều người đắc được sơ quả, nhị quả, tam quả. Tại họ có nhiều tứ quả lắm. They have quite a good number of four stage arhats. So I see how wonderful it is. So it's very steady, it's very safe. Cái chương trình nó vững mà nó chắc dễ sợ. So it's wonderful. Okay. But it's a little bit too slow for me because I'm lazy. Để thầy lười. Tại vì so we will also allow for intensive retreat as well. Những người có căn cơ sẽ cho họ nhập thất. Just like my master did, như Ngài Tiến Hóa là như vậy. Hopefully will help them become enlightened a lot quicker. Nhập thất như vậy hy vọng họ có đủ cơ hội để mà họ đắc và tu cái đốn ngộ nó lẹ hơn. So it's both gradual enlightenment like a schedule of CTTB, as well as sudden enlightenment like private retreats.
Thành ra thầy ở đây sẽ có hai con đường. Đường thứ nhất là tiệm ngộ, là đi theo cái chương trình của Phạm Bậc Thành. You go really a lot faster than them, of course. Đương nhiên nó lẹ hơn tụi nó, nhưng đều but it's real gradual because it's safer. Nó tiệm ngộ, nó an toàn hơn một tí. Okay. Whereas a sudden enlightenment, ngược lại cái đốn ngộ đó requires a lot more monitoring. Đốn ngộ nó cần cái sự giúp đỡ nhiều hơn một tí nữa. Alright, so what's going to happen? Don't say anything. I want the properties around here to stay low and even go down in price. Để hy vọng mấy cái nhà cửa xung quanh nó càng ngày nó càng xuống giá. Okay. Alright. Any questions? Ai thắc mắc gì không? So we should count our blessings. Mình phải biết ơn của cái Đức Phật Bồ Tát. We've been receiving a lot of help. Chúng ta được cái ủng hỗ trợ rất là nhiều. And all they ask us to do is to practice. Họ chỉ cần chúng ta tu hành thôi. Okay. Don't have to worry about things. Không lo lắng cái gì hết đó. Alright. Alright. I don't have a lot left to talk about. Thì không có gì mà nói. Does anyone have any questions or whatever they want to discuss? Có ai có muốn hỏi gì hay là muốn có thắc mắc về chuyện gì không? Yes. The solitary retreats, how long do they last? It varies from individual to individual. Tùy cái tu mà nhập thất đó, nó là sao? Typically maybe 3 years, 1 to 3 years, thường 1 đến 3 năm. Okay. But you need to prepare for it. Phải chuẩn bị. You need to ly tạ công, phải lập cái đại công mới có đủ phước và thất được. You need to have a great blessings before you can go into solitary retreats because it's much harder. Cái người còn muốn vào cái nhập thất đó phải cần có lập đại công đủ phước mới vào được. Không có dễ đâu. It's very, very difficult. Okay. It's ideal, really. Blue Mountain is very, very good for it. Cái lưu sơn tự nó tốt dễ sợ. Okay. You get the privacy. Ở cái vùng này, vùng nó yên dễ sợ lắm. And then very hard to find. Không ai tới được hết đó. And then you have support from Way Mountain. Rồi cái quy sơn tự nó sẽ ủng hộ cho quý vị. Okay, you'll be lacking nothing, không thiếu một cái gì hết. That's why it's ideal for that. Thành nó rất là lý tưởng. Alright. And for old people, những người lớn tuổi, the only aspiration towards the end of the life is to increase their chance of rebirth to the Pure Land. Những người lớn tuổi hơn, cuộc đời còn lại của họ, cái gì quan trọng nữa đâu, bằng cách là mình tìm đủ cái mọi cách để mà đi vãng sanh Tây phương Cực Lạc. Okay, so you maximize your chance to go for rebirth, and then you increase your rebirth rate. Và thứ nhì là quý vị tăng trưởng cái phẩm vị của mình. I know the people out there, they only are worried about rebirth to the Pure Land. Những cái người mà bên ngoài kia đó, họ tu tịnh độ là họ chỉ ao ước là được vãng sanh thôi. It's time for you to grow up. Quý vị phải tiến bộ hơn một tí. You should go for rebirth and go for rebirth with a very high grade. Thầy chủ trương thầy là vãng sanh, nhưng đều phải vãng sanh cái phẩm vị cao. Okay, you go to the Vietnamese quarters, very good, good grade up there. Cái vùng mà Việt Nam nó nhiều người trình độ cao lắm, I think. Whereas
The Chinese, they're a little bit lower because they all worried about rebirth. Nhất cái pháp mà người Á Châu mình bây giờ đó, họ chỉ lo vãng sanh, thành ra họ không nghĩ tới cái phẩm vị lúc đó. It's pitiful, okay? So, the Vietnamese quarters and American quarters, hopefully we'll have more of the, like the Beverly Hills of Los Angeles. Cái vùng đó là cái vùng giống như vùng Beverly Hills, vùng này vậy đó. Toàn người Việt Nam với người Mỹ ở không. All Vietnamese populated are Vietnamese and Americans, I think. Okay? All right. So we'll try to live up to the name Blue Mountain Temple. Thì cái Lưu Sơn Tự này là cái địa điểm ở xứ Mỹ này mà để có những cái người ta có thể đi vãng sanh được. Alright, giống như là cái tên Lưu Sơn Tự, cái truyền thống Lưu Sơn Tự bên Tàu vậy đó. Okay, just like the Chinese. Alright. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Cultivation is not as simple you think. Cái vì đừng có tưởng tu hành nó dễ đâu. It's you have a lot of obstruction. Có nhiều cái cản trở vậy sao? Unless you have a lot of blessings, you will give up, you quit. Trừ phi mà quý vị có đủ phước, quý vị dễ bỏ cuộc vậy sao? Dễ vấp vậy sao? Very easy to get tripped and fall. All right. But if you get good preparations and you get the proper guidance, you get there a lot quicker. Nếu như cái gì mà được chuẩn bị tốt và được cái sự hướng dẫn đúng thì cái vị tới đó nó lẹ hơn. Okay. Buddhism in the West, it's time for us to ratchet it up. For the last 22 years, since my master left, there's been no progress. 22 năm qua, khi mà Ngài Tuyên Hóa Ngài bỏ đi rồi, không có tiến bộ gì hết. It's a shame. Each generation should be a little bit better. Mỗi cái thế hệ phải thêm một tí chứ. Đâu có dậm chân tại chỗ được. Alright. So, that's all I have for you today. Hôm nay có chừng đó thôi. Let's take a short break. Come back in 10 minutes and do the lunch offering. Nghỉ 50 phút, chúng ta trở lại cúng ngọ. Thank you. Thank you all for coming. Happy holidays.